Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay Hana xin chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn cách làm bánh mochi kem vừa ngon vừa mềm dẻo để tủ lạnh qua ngày hôm sau vẫn không bị khô cứng, và cách làm trân châu thủy tinh ăn kèm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên mình sẽ pha bột. Hana sử dụng 90g bột nếp, 10g bột mì đa dụng. Bột mì đa dụng giúp bánh không bị khô cứng khi để tủ lạnh qua ngày hôm sau. 20g bột tàn mì. Bột tàn mì giúp bánh dẻo mềm. Mình sẽ rây bột cho thật là mịn và thêm vào 1/8 muỗng cà phê muối. Phần sữa Hana sử dụng 140ml. 30g đường. Mình khuấy đều cho đường tan. Cho hết phần hỗn hợp sữa vào tô bột và khuấy đều. Và cuối cùng là thêm vào 1 muỗng canh bơ đun chảy. Mình sẽ khuấy đều và để 15 phút cho bột nở. Tiếp theo, mình sẽ đi pha bột màu hồng. Bột màu hồng Hana cũng sử dụng bột giống như bột màu trắng. Sau khi khuấy đều hỗn hợp bột và sữa thì mình sẽ thêm vào 1 muỗng canh siro dâu. Cuối cùng mình cũng thêm vào 1 muỗng canh bơ lạc đun chảy. Sau đó mình khuấy đều và để 15 phút cho bột nở. Sau 15 phút mình sẽ lọc bột qua rây cho thật là mịn. Mình sẽ lấy giấy bạc để che mặt bột lại, tránh bị nước nhiễu, và đem hấp ở lửa vừa khoảng 20 phút, hoặc cho tới khi mình thử lấy tăm xăm vào mà không dính bột là được. Bột sau khi hấp xong, mình dùng cái phới dẹt hoặc là một cái giá để mình xới bột lên. Mình đảo bột từ dưới lên và để bột khoảng 5 phút cho bột nguội bớt. Để nhào bột nhanh và dễ dàng nhất thì Hana cho bột vào một cái túi ni lông hoặc là một túi zip. Mình sẽ nhào nhẹ nhàng cho tới khi bột nguội hoàn toàn và mặt bột láng mịn. Đây là phần bột của Hana sau khi nhồi xong. Bột láng mịn và rất là dẻo mềm. Sau khi nhồi xong, cô bác, anh chị và các bạn nhớ bọc kín bột lại để tránh bị khô bột. Mình tiếp tục hấp và làm tương tự như vậy với bột màu hồng. Bột sau khi nhồi xong, mình sẽ bọc kín và cho vào tủ lạnh khoảng 30 phút để cho bột xe cứng lại một chút, mình cán cho dễ. Tiếp theo, mình sẽ đi nấu phần trân châu ăn kèm.
Hana cho vào son 400ml nước, thêm vào 6g bột rau câu giòn, 5g bột rau câu dẻo, mình khuấy đều và để khoảng 30 phút cho rau câu nở. Sau 30 phút, cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ bắt son rau câu lên bếp khuấy đều và nấu ở lửa vừa cho tới khi rau câu sôi. Thỉnh thoảng, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy để tránh bị khét ở đáy. Rau câu sôi và tan hoàn toàn thì mình cho vào 50g đường cát, 1/2 muỗng cà phê vani. Mình khuấy đều và nấu thêm 5 phút nữa thì mình tắt bếp. Sau 5 phút, mình sẽ bắt son rau câu ra ngoài, thêm vào 2 muỗng canh siro dâu để tạo màu. Hoặc cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ màu nào mà mình yêu thích. Mình sẽ khuấy khoảng 5 phút cho rau câu nguội bớt. Trong khi chờ rau câu nguội bớt, mình sẽ chuẩn bị 600ml nước đá lạnh. Thêm vào 1/3 chén dầu ăn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn có một cái bình giống như của Hana hoặc là tương tự thì mình sẽ cho rau câu vào chai, sau đó mình sẽ đậy kín nắp lại. Mình sẽ lấy một cái khăn giày bọc kín quanh chai, mình vừa giữ ấm cho rau câu mà khi mình cầm tạo hình cũng rất là dễ, không bị nóng tay. Mình cứ nhẹ nhàng nghiêng chai và nhiễu từng giọt rau câu xuống tô nước đá lạnh đã có dầu. Nếu muốn trân châu hạt to hơn thì cô bác, anh chị và các bạn mình để lâu một xíu để cho rau câu xuống nhiều. Thỉnh thoảng mình nhớ dùng giá hoặc là dùng muỗng để khuấy đều rau câu, để rau câu không bị dính chùm lại. Sau khi làm xong, mình sẽ vớt những viên trân châu ra ngoài một cái tô. Mình sẽ nặn vào tô khoảng nửa trái chanh. Nước chanh giúp loại bỏ chất dầu bám trên những viên trân châu. Sau đó mình sẽ khuấy đều và đem đi rửa sạch dưới vòi nước. Tiếp theo, mình sẽ đi rang bột áo. Hana cho vào chảo 100g bột nếp, thêm vào một ít lá dứa hoặc là lá chuối cũng được. Mình sẽ rang ở lửa vừa và nhỏ cho tới khi lá khô, bẻ dở dụng hoàn toàn là bột đã chín. Mình sẽ tắt bếp và để cho bột nguội hoàn toàn trước khi sử dụng. Phần không thể thiếu trong bánh mochi kem đó là kem. Hana sử dụng 200ml kem sữa tươi whipping cream, thêm vào 20g đường cát. Mình sẽ dùng máy đánh cho tới khi nhìn kem tăng gấp đôi thể tích ban đầu thì mình ngừng lại. Thời gian đánh của Hana khoảng 2 phút. Sau đó rây vào 8g bột nếp rang. Bột nếp giúp cho kem định hình và không bị chảy. Thêm 1 muỗng cà phê vani. Mình sẽ tiếp tục đánh thêm khoảng 1 phút nữa hoặc là cho tới khi kem bông cứng. Cho phần kem này vào một túi bắt kem và cột kín lại. Sau đó mình cho vào tủ lạnh cho tới khi mình đem ra sử dụng.
Sau khi chuẩn bị xong hết phần nguyên liệu thì mình sẽ bắt đầu đi tạo hình. Phần bột màu trắng và bột màu đỏ, mỗi loại mình sẽ chia ra làm hai. Để tạo màu sắc cho bánh đẹp hơn thì Hana sẽ nhập hai phần bột này lại, nhưng mà để xen kẽ các màu lại với nhau. Khối bột này rất là dẻo, nên cô bác, anh chị và các bạn nếu mình lăn dài thì rất là khó. Mình sẽ dùng tay bóp nhẹ nhàng khối bột. Mình vừa bóp, mình vừa kéo dài khối bột ra. Chia khối bột làm hai phần bằng nhau. Phần bột chưa làm tới thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ dùng màng bọc thực phẩm bọc lại để tránh bột bị khô. Mình sẽ sử dụng bột nếp rang chín để làm bột áo. Khối bột còn lại thì cô bác, anh chị và các bạn lăn dài ra và mình chia làm 6 phần bằng nhau. Những phần bột chưa làm tới thì mình cũng nhớ bọc kín lại để tránh bột bị khô. Thêm bột áo ra bàn, sau đó đặt khối bột lên ấn dẹp và cán mỏng khối bột ra. Mình sẽ cán có đường kính khoảng 12 cm. Để tạo hình được dễ dàng hơn thì mình sẽ đặt miếng bột lên trên một cái chén nhỏ hoặc là bất cứ dụng cụ gì mà cô bác, anh chị và các bạn mình có. Trước tiên, mình sẽ lót một lớp kem mỏng ở dưới đáy. Sau đó thêm 1/2 muỗng cà phê mứt dâu hoặc bất cứ loại mứt nào cô bác, anh chị và các bạn thích. Khoảng 1 muỗng canh hạt trân châu. Và cuối cùng là một lớp kem phía trên. Cuối cùng, mình sẽ dùng tay dính mép bột lại với nhau và sau đó mình dùng kéo cắt bỏ phần bột dư. Thêm một ít bột áo chống dính bên trên. Vậy là cô bác, anh chị và các bạn vừa tạo hình xong một cái bánh mochi kem vừa ngon vừa đẹp mắt. Mình sẽ làm lần lượt như vậy cho tới khi hết bột. Phần bột và phần kem trong công thức này, Hana làm được 12 cái bánh mochi. Mình sẽ xếp những chiếc bánh mochi này vào một cái hộp kính, đậy nắp lại và cho vào tủ đông khoảng 1 tiếng trước khi mình sử dụng. Sau 1 tiếng, mình sẽ cho những chiếc bánh mochi này ra ngoài. Nếu thích, cô bác, anh chị và các bạn có thể trang trí thêm một ít hạt trân châu lớn trên mặt bánh. Nếu không thích, mình có thể bỏ qua phần này cũng được. Vậy là Hana vừa chia sẻ xong với cô bác, anh chị và các bạn thêm một món bánh mochi dẻo mềm, vừa ngon vừa đẹp mắt cho gia đình của mình vào dịp cuối tuần hoặc là những dịp lễ. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Mỗi tuần, Hana chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ kênh Hana nha.
Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.